lỗi vì bây giờ chúng tôi nên gì? Làm MC đi Quyên. Làm MC đi, mày làm đi. Rồi, ngủ cái đó chưa? Làm đi. Dạ. Gì Con thấy đâu? bây giờ chúng tôi qua ngọn núi gì? Ngọn Núi gì? Hết sông lên núi. Không, hôm qua lên núi bữa nay xuống biển. Áo quay đó. Gì trời ơi. 2 giờ sáng. Gì á? Khu này khu vực ăn chơi của Không, giờ Linh. Giờ Linh có bố của Hồ. Giờ đi xuống bắt cua, ok. Được chưa? Yeah. Bắt cua thả được bão số cho cá mập á.